Tân Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng thông báo các khu vực vui chơi thể thao tại các bãi biển như sau. Quý khách có nhu cầu chơi bóng chuyền, xà đơn, xà cát, vui lòng về vị trí có lắp đặt dụng cụ tại các khu vực bãi biển T18, khu vực nhà hàng Phước Mỹ, nhà hàng Mỹ Hạnh. Quý khách có nhu cầu chơi bóng đá, vui lòng về vị trí có lắp đặt dụng cụ tại khu vực dự án combo đến bãi tắm Mân Thái. Việc quy hoạch sắp xếp lại khu vực chơi thể thao nhằm hướng đến xây dựng biển Đà Nẵng thành điểm đến an toàn, văn minh và hấp dẫn. Ban quản lý đã thông qua và phát triển du lịch Đà Nẵng để người dân ở các tỉnh cảm ơn.